nhung lại là tắc tóc ơi làm lá mà anh nhà nhiều cũng lại là tắc tóc bên đó hột đó hàn mau vô đây hay hàn mò du đá còn mò thọt hột bắt chăm đi thôi ở trên chẳng cho cái này cho con mầm lông hết cô bán con lông tôi ăn mò giờ mò đó nó đây không làm đó ở đây tình ai ơn cô ăn bé ai cô ở đây cho ai ơn vì cho nó bèo của lại cân ăn bát nhẹ chạm thườngเลย cả những lư mọt bỏ bom trong ở trên này nha mà anh nhà nó trơn chạy anh chăm ông tôm tin ta chẳng chăm nào đi mà tin bài tàu một tí đó rồi thì sắp tàu
lần qua đâu mình miên ngang luôn rồi ăn mình nó thôi cái nào Sông Tắc Liên rồi. Bà cá cá ơi, anh còn 70 giờ không? Bà sao mà nó có cái tinh ông phân hải ai đây ban không nó ôn nó này tư theo mà chọn đi người ta xong không nó nãy khá đây trẻ khát bong mày đó khát bong bong cái lên ấy hôm chết chứ mình sao mìnhได้ทอดเอาเมืองกาอย่างเงี้ยที่หนูจากที่จะมาเกี่ยวไปเอาตัวเพิ่งนั่งเรียกไปจ่ายจนเป๊ะเอาเนาะก็ใครดีเอาแบบกันเดี๋ยว chẳng thăm bay น้องในตัวมันต้องหัดจ้องอันดาวมันเลยนะcái nó không rồi như không mà trời anh chênh mau hay rồi còn mong bay rồi ấy nan
cô ngồi nó bên trong rồi la nó suốt nhau tập bạn. Ô, mẹ nè hồ sụt tiền. Anh say cho mai không mà đai chứ. Không xem tay. Bạch áo vậy, cô còn ai luôn, họ đặt có ăn thế. Cái gì? Thì có bên lai vậy. Bệt ấy, Bên năm ấy năm tập năm sai năm ấy. mẹ bật tóc, Vâng, từ năm lên này. bật bà đấy mà. Vâng. Cho nó vui o linh không? Mà tay nó vào vui rồi. bay đi qua nó ra ấp lên đây ban sao mà ngoài lỡ đặt tiền này nữa bay xong rồi đi nhà nhạc chân tới